Xin chào quý nhà đầu tư. Chào mừng quý nhà đầu tư đã đến với chuyên mục Must Talk giải mã thị trường được thực hiện bởi công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Tôi là Hương Thảo, người sẽ đồng hành cùng quý nhà đầu tư trong chuyên mục ngày hôm nay. Và đến với chương trình của chúng ta ngày hôm nay sẽ có sự xuất hiện của một khách mời rất đặc biệt, đó là anh Đồng Thanh Tuấn, chuyên viên phân tích công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Dạ xin chào anh Tuấn ạ. Xin chào Thảo. Thì tuần vừa rồi, VN Index đóng cửa là một tuần có mức tăng điểm khá là cao. Thì không biết là anh Tuấn có thể giúp Thảo cùng quý nhà đầu tư thuật lại diễn biến của tuần vừa rồi được không anh? Có thể thấy thì thị trường bắt đầu một tuần dịch tương đối là thận trọng khi mà VN Index liên tục trồi sụt quanh mốc 1.230 điểm. Phần lớn đà tăng mà chúng ta thấy của tuần qua đến từ phiên dịch của ngày thứ Sáu, với một phiên giao dịch đó là bùng nổ lẫn về hiệu suất cũng như là về thanh khoản, và điều này giúp cho thị trường có thể là VN Index kết thúc tuần với mức tăng là hơn 28 điểm, tương ứng với mức là 2,34% so với tuần trước, và đây là tuần giao dịch gọi là tích cực nhất so với 5 tuần trước đó. Ngoài ra thì Tuấn cũng thấy là dòng tiền lại trở lại với các nhóm cổ phiếu vốn hóa vừa và nhỏ, với việc là chỉ số của sàn Hà Nội nó tăng 2,52% và chỉ số sàn Upcom mà tăng nhẹ 0,7% so với tuần trước. Nếu chúng ta xét lại bức tranh tổng thể thì gần như sắc xanh đã lan tỏa đến gần như toàn bộ các nhóm ngành trên thị trường, và đặc biệt dẫn dắt bởi ngành ngân hàng, và theo sau là với sự góp mặt của một số nhóm cổ phiếu vốn hóa lớn như là bất động sản hoặc là F&B. Có thể dễ nhận biết nhất vẫn là sự trở lại của một hàng loạt cổ phiếu bất động sản. Như chúng ta thấy ở trong phiên thứ 6 tuần qua thì gần như rất nhiều cổ phiếu vốn hóa lớn của hệ thống nói chung và nhỏ đều có mức tăng trưởng rất là đẹp. Cụ thể như là chúng ta có Novaland, Phát Đạt, Kinh Bắc, DIG, Đất Xanh, hoặc là Hà Đô, CEO và rất nhiều cổ phiếu khác thì đều là tăng trưởng vào ngày thứ Sáu, và đều đồng thời để là nâng được cái mức tăng điểm của nhóm ngành bất động sản trong cả tuần vừa qua, và nó điều này trái ngược hoàn toàn với những diễn biến chúng ta thấy ở những tuần trước đó. Để mà giải thích cho câu chuyện tại sao mà nhóm ngành bất động sản tăng mạnh trong thứ Sáu vừa qua thì Tuấn sẽ có hai cái ý chính. Thứ nhất là câu chuyện mà chúng ta thấy là bộ ba luật liên quan đến bất động sản đã được áp dụng sớm từ ngày 1 tháng 8, và cũng như là những bộ ba luật này đã dần đi vào thực tiễn rồi. Và yếu tố thứ hai sẽ là đến từ chỉ đạo của Thủ tướng Phạm Minh Chính về việc là yêu cầu tập trung nguồn lực cũng như là đẩy nhanh tốc độ và triển khai với bộ ba luật này trong thời gian tới. Thì như Tuấn cũng có vừa nhắc đến thì tuần vừa qua, khởi đầu tuần là một cái tuần khá là trầm lắng, cho đến cuối phiên thứ Sáu, phiên cuối cùng của tuần là phiên thứ Sáu thì mới có một cái sự bùng nổ như vậy. Thì Tuấn có thể lý giải nguyên nhân của cái này được không? Có lý do nào để cho cái việc tăng trưởng này không? Để mà chúng ta hiểu rõ hơn về bức tranh của tuần trước thì có thể Tuấn sẽ có khoảng tầm 3 lý do chính. Lý do đầu tiên sẽ là câu chuyện mà chúng ta đã bước qua được phiên giao dịch đầy biến động của ngày thứ Năm, cụ thể là ngày đáo hạn hợp đồng tương lai của VN30. Thứ hai là chúng ta sẽ có diễn biến tích cực đã được lan tỏa trên nhiều chỉ số chứng khoán trên toàn cầu. Như cụ thể chúng ta có tuần trước, đúng hơn là ở số mắt sót của tuần trước, chúng ta đã nói về câu chuyện là có rất nhiều rủi ro trên thị trường hiện tại. Chúng ta có rủi ro về suy thoái ở Mỹ, chúng ta có rủi ro về việc là repricing của các hợp đồng carry trade ở Nhật Bản, hay là chúng ta nói về rủi ro về câu chuyện là bong bóng về AI, hoặc những rủi ro về chiến tranh ở Trung Đông. Thì ở tuần rồi, rủi ro về suy thoái của Mỹ cũng như rủi ro về carry trade đã giảm đi rất nhiều, khi mà chúng ta thấy chỉ số về Dow Jones của Mỹ là tăng gần 3%, S&P 500 mà tăng gần 4%, hay là Nasdaq tăng hơn 5,3% trong tuần qua. Và diễn biến này đều được hưởng ứng bởi các diễn biến tương tự chúng ta thấy ở thị trường châu Âu hay là thị trường châu Á. Cụ thể là với khu vực châu Âu thì đà tăng đã kéo dài từ 2 đến 4% tới các chỉ số tiêu biểu như là CAC của Pháp, hay là DAX của Đức, hay là FTSE, tất cả đều tăng điểm khá là tích cực. Và đối với thị trường châu Á, chúng ta cũng thấy là Nhật Bản đã trở lại đường đô với mức tăng là 9,23% so với tuần trước, so với mức giảm hơn 12%. Thì đây là một diễn biến phục hồi tương đối tích cực. Và thị trường của Hàn Quốc với chỉ số Kospi mà tăng hơn 4,2% rồi. Đó là yếu tố thứ hai mà Tuấn có thể đề cập tới. Và yếu tố cuối cùng chúng ta hãy thấy là về việc rủi ro, đúng hơn là cụ thể về rủi ro suy thoái của Mỹ đã được phai mờ đi rất nhiều so với tuần trước. Cụ thể với hàng loạt chỉ số kinh tế của Mỹ được công bố, cụ thể như chỉ số về giá tiêu dùng CPI cũng như là CPI cơ bản cũng đã đều giảm được 10 điểm cơ bản so với tuần trước, về lần lượt là 2,9% và 3,3%. Đây mức rất thấp so với những gì chúng ta thấy ở những năm trước đó. Yếu tố thứ hai của Mỹ sẽ là câu chuyện mà chỉ số giá sản xuất PPI cho nhu cầu cuối
chỉ tăng nhẹ 0,1% so với tháng trước mà thôi. Khi so sánh với mức 0,2% tháng 6 thì chúng ta thấy sự hạ nhiệt tương đối rõ rệt ở việc chi phí đầu vào của doanh nghiệp. Và với PPI cơ bản đã giữ nguyên với tháng 6, tức là tăng 0%, cũng như là không thay đổi. So sánh với số liệu của năm trước, chúng ta có PPI chỉ tăng 2,2% so với tháng 7 của năm 2023 và giảm đi khá nhiều so với mức tăng 2,7% của tháng 6. Rồi yếu tố tiếp theo sẽ là về doanh số bán lẻ của Mỹ. Ở tháng trước chúng ta lo sợ là người tiêu dùng tại Mỹ sẽ không chi tiêu nữa vì họ sợ suy thoái. Nhưng mà tháng này chúng ta thấy là doanh số bán lẻ tại Mỹ đã tăng 2,7% so với cùng kỳ và tăng mạnh so với mức điều chỉnh giảm 2% của tháng 6. Và một rủi ro khác mà thị trường đang sợ sẽ là câu chuyện mà thị trường lao động tại Mỹ đối với tỷ lệ thất nghiệp là tăng 4,3%, tăng gần như là 4 tháng liên tục. Thì một cái chỉ số sớm mà chúng ta thấy được là chỉ số mà đơn xin trợ cấp thất nghiệp cũng đã giảm đi hơn 7.000 đơn về mức 227.000 và điều này đã được vượt qua khỏi cái mức kỳ vọng của thị trường ở mức 235.000. Và đây sẽ là tuần giảm thứ 2 liên tiếp kể mức đỉnh 250.000. Với ba yếu tố trên thì tôi nghĩ là tâm lý của thị trường Việt Nam đã được cải thiện khá nhiều so với tuần trước. Và này sẽ là những cái nền tảng quan trọng cho việc tăng trưởng trong tương lai. Thì Tuấn cũng đã đưa ra một vài cái lý do về việc mà tại sao thị trường tăng điểm trong cái tuần vừa rồi. Nhưng mà Thảo có đọc một cái báo cáo chiến lược của bên Research thì là đang có cái kịch bản xấu nhất đi. Thì có phải là đang hơi thận trọng không khi mà Research đang mục tiêu của VN Index trong cái kịch bản xấu ấy, thì là nó sẽ về khoảng 1050 đến khoảng 1150. Thì Tuấn có thấy nó có quá thận trọng hay không? Cái này trong tuần qua tôi nghe về câu hỏi khá nhiều và tôi nghĩ là một câu hỏi mà tất cả nhà đầu tư họ đều đang quan tâm tới. Tại sao chúng ta có mức là 1050 điểm và 1150 điểm? Đây là mức Tuấn gọi là thận trọng nhất có thể sẽ xảy ra. Vậy đây là mức mà rơi từ mức trừ 1 đến trừ 2 lần đều là chuẩn so với mức PE bình quân 10 năm của VN-Index. Đối với hiện tại thì rủi ro đã qua đi, nhưng Tuấn cho rằng rủi ro vẫn sẽ còn ở đó và nó sẽ không đi sớm. Tại vì sao? Đối với rủi ro suy thoái tại Mỹ, chúng ta đề cập về tuần trước, thì các hoạt động kinh tế tại Mỹ vẫn tiếp tục chậm đi. Chúng ta có hoạt động sản xuất thể hiện là giảm 0,6% so với tháng 6, rồi cũng như là giảm 0,2% so với cùng kỳ năm trước. Và các hoạt động sản xuất khác cũng như là giảm 0,3% trong tháng 7, và đây là mức giảm so với mức điều chỉnh giảm 0% trong tháng 6. Tức là kết hợp với những chỉ số về PMI hay là chỉ số về hoạt động sản xuất của Mỹ thì bức tranh chung vẫn chưa được cải thiện khá nhiều. Và rủi ro rằng chúng ta sẽ có thêm tất cả những lần mà layoff sắp tới của các công ty công nghệ tại Mỹ vẫn sẽ nằm đó, khi mà Fed họ vẫn chưa quá thật sự tự tin về việc cắt lãi suất trong hiện tới. Về câu chuyện của carry trade thì tuần trước chúng ta đề cập với câu chuyện là 75% hợp đồng carry trade được đóng lại do thua lỗ, và rủi ro về các đợt là điều chỉnh nhanh và các đợt quick rush thì sẽ không còn, nhưng mà nó vẫn sẽ nằm đó thôi. Tại vì chúng ta có GDP tại Nhật Bản tăng trưởng nhanh hơn nhiều so với kỳ vọng chung của thị trường là tăng trưởng 3,1% trong quý 2, và con số này cao hơn Mỹ. Sau mức suy giảm điều chỉnh giảm của quý 1 là 2,3%. Và con số này nếu chúng ta ước tính là so với quý 1 vừa qua thì đã tăng 0,8% rồi, so với mức là giảm 0,1% trong quý 1 so với quý 4 2023. Thì với một nền kinh tế phục hồi tương đối mạnh mẽ giờ thúc đẩy tiêu dùng, thì điều này đang củng cố cho việc là BOJ, tức là ngân hàng trung ương Nhật Bản, họ sẽ tiếp tục có khả năng sẽ tăng lãi suất tiếp. Và ở một cái khía cạnh ngược lại của lạm phát, chúng ta có chi phí giá đầu vào của doanh nghiệp. Thì Tuấn đang theo dõi một chỉ số là CGPI, tức là chỉ số giá hàng hóa doanh nghiệp của Nhật Bản, đã tăng 3% so với cùng kỳ năm trước vào tháng 7. Và mức tăng này là tăng so với mức 2,9% cho tháng 6. Và đây cũng là tốc độ tăng nhanh nhất trong 11 tháng qua, do đồng yên yếu để đẩy được cái chi phí nhập khẩu hàng hóa lên cao khá nhiều trong tháng gần đây. Điều này đang củng cố cho việc là BOJ họ có thêm dư địa để họ tiếp tục nới giảm, hoặc đúng hơn là họ đang thu hẹp cái quy mô nới lỏng định lượng của họ, cũng như là họ có thêm dư địa để họ tăng lãi suất trong thời gian tới. Và điều này sẽ làm cho rủi ro về carry trade vẫn sẽ tồn tại và sẽ kéo dài hơn so với dự định. Rồi ở một bức tranh hoàn toàn khác thì chúng ta thấy được câu chuyện của châu Âu và Trung Quốc. Và đây cũng là hai thị trường mà Việt Nam đang là xuất khẩu chính. Với châu Âu, chúng ta có sản xuất công nghiệp của khu vực đồng euro bất ngờ là giảm 0,1% trong tháng 6.
sau mức điều chỉnh giảm 0,9% trong tháng 5. Tăng trưởng GDP của khu vực châu Âu cũng như là khu vực châu Âu nói chung hay là về Vương quốc Anh nói riêng thì cả hai khu vực này đều có tăng trưởng GDP khá thấp, ghi nhận khoảng tầm 0,3% đối với là Anh và 0,9% đối với khu vực châu Âu so sánh với lại quý 1 2023. So với cùng kỳ năm trước thì cả hai khu vực này đều chỉ tăng trưởng là 0,6% mà thôi. Và đây là mức vừa đủ để cả hai quốc gia đều né được một đợt suy thoái. Một chỉ số khác mà chúng Tuấn đã ghi nhận được vào tuần qua đó là chỉ số về ZEW về tâm lý kinh tế cho khu vực đồng euro thì tiếp tục giảm mạnh trong tháng 8, cụ thể là giảm gần 26 điểm về mức thấp nhất trong 9 tháng là 17,9 điểm. Sau mức dự báo là 3,35 điểm. Thì điều này nó xuất hiện trong bối cảnh là triển vọng tăng trưởng kinh tế cũng như là về hướng đi của chính sách tiền tệ ở khu vực châu Âu nó đang khá là không chắc chắn cho lắm. Đối với Trung Quốc thì chúng ta có một đợt data đông vào ngày thứ Năm vừa qua, tức là chúng ta có rất nhiều chỉ số kinh tế của Trung Quốc được công bố. Cụ thể về chỉ số PPI là giảm 0,8% so với cùng kỳ năm trước, mặc dù là không giảm so với tại tháng 6. Kết hợp với việc chỉ số CPI tại Trung Quốc là tăng 0,5% so với cùng kỳ năm trước, chúng ta có một cái khoảng trống ở giữa trong việc là doanh nghiệp họ gặp khó khăn trong việc họ đẩy cái giá qua cái giá đầu ra của mình. Và phần lớn cái việc mà tăng giá của CPI của Trung Quốc là đến từ việc là biến đổi khí hậu. Tức là thấy rất nhiều cái tin tức nó không quan cho lắm về câu chuyện là lũ lụt hay là hạn hán tại khu Trung Quốc. Thì điều này đã làm tăng giá về các loại thực phẩm tại thị trường này. Và thông số khác sẽ là câu chuyện mà tỷ lệ thất nghiệp tại Trung Quốc đã tăng nhanh hơn so với dự kiến là lên 5,2%, kể từ mức 5% vào tháng 6 vừa qua. Một yếu tố khác của Trung Quốc là chúng ta vẫn lo ngại về câu chuyện là rủi ro về thị trường bất động sản. Thì trong số liệu của tháng 7 thì tôi ghi nhận là giá nhà mới tại 70 thành phố đã giảm 4,9% so với cùng kỳ năm trước. Tháng giảm khá là lớn so với tháng vừa qua và kéo dài được cái chuỗi giảm gần như là 13 tháng liên tiếp với tốc độ nhanh nhất kể từ tháng 6 năm 2015. Một yếu tố khác thấy cái sự suy giảm mà chậm đi của thị trường Trung Quốc đó là về sản xuất công nghiệp là tăng 5,1% so với cùng kỳ năm trước trong tháng 7, thấp hơn mức là 5,3% và đây cũng là tháng thứ 3 liên tiếp giảm tốc. Có một chỉ số khác mà chúng ta sẽ thấy để mà hiểu rõ hơn về bối cảnh tại Trung Quốc đó là việc sản xuất công nghiệp tại quốc gia này tuy là tăng 5,1% so với cùng kỳ năm trước trong tháng 7 nhưng nó lại thấp hơn mức 5,3% tháng 6 và điều này đánh dấu tháng thứ 3 liên tiếp giảm tốc trong sản lượng công nghiệp. Và với mức tăng trưởng đạt mức thấp nhất kể từ tháng 3 chủ yếu là do sự chậm lại trong hoạt động sản xuất và tiện ích. Một yếu tố cuối cùng đó chính là câu chuyện là về tổng vốn đầu tư tài sản cố định. Từ đầu năm nay tuy là tăng 3,6% so với cùng kỳ nhưng mà mức này đã giảm dần từ mức đỉnh 4,5% trong tháng 3 vừa qua. Và có thể là tất cả những thông số trên đã tổng hợp được cái nhìn của cá nhân Tuấn hay là phòng research về câu chuyện là chúng ta có những rủi ro chúng ta cần phải theo dõi và phải luôn luôn đề ra những cái bức tranh xấu nhất có thể để mà nhà đầu tư họ hãy cảnh giác và cẩn trọng trong mọi chuyện hay xảy ra. Đúng là một cái số liệu mà Tuấn và phòng research thống kê ra thì đã cho chúng ta thấy được một cái bức tranh toàn thể không chỉ là về Việt Nam mà chúng ta còn biết thêm về thế giới nữa. Thì Tuấn cũng đã chia sẻ rất là nhiều về những cái phiên giao dịch của tuần vừa rồi. Vậy tuần tiếp theo Tuấn có điều gì để kỳ vọng hay là có điều gì mà Tuấn muốn nói về tuần sau thì Tuấn có thể nói với Thảo và nhà đầu tư luôn được không? Vâng, chắc chắn. Có thể tuần sau thì điều đầu tiên chúng ta sẽ kỳ vọng đó là cái đà tăng của VN Index tiếp tục sẽ được tiếp diễn. Đó là điều gần như chắc chắn sẽ xảy ra. Mặc dù Tuấn cho rằng sẽ có 1 đến 2 phiên là mình sẽ có những cái phiên điều chỉnh nhẹ để dùng để mình quay lại những cái vùng cân bằng cần thiết để chúng ta tiếp tục có đà tăng bền vững hơn. Xét về trung và dài hạn thì chúng ta sẽ cần phải tập trung vào những cái sự kiện trên tính là quốc tế hơn. Ví dụ như là trên trường quốc tế, Tuấn đang nghĩ là mọi người sẽ bận tâm vào câu chuyện là sự kiện về hội nghị Jackson Hole tại Kansas, Mỹ diễn ra vào từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 8. Thì tại đây là gần như rất nhiều ngân hàng trung ương trên thế giới họ sẽ tập trung vào đây để mà trao đổi về cái bối cảnh chính sách tiền tệ cũng như là triển vọng tăng trưởng kinh tế trong những tháng tiếp theo. Và theo như Tuấn thấy và tìm hiểu thì thị trường sẽ có khá biến động trong khoảng thời gian trước và sau cái sự kiện này. Một yếu tố nữa sẽ là câu chuyện là về việc là Fed sẽ cắt lãi suất hay không trong tháng 9.
Thì tại đây Tuấn sẽ tiếp tục duy trì cái quan điểm của mình, đó là Fed họ sẽ gần như chắc chắn họ sẽ cắt lãi suất rồi. Nhưng mà bây giờ thị trường đang dịch chuyển từ việc là ở tuần trước chúng ta kỳ vọng là sẽ có khoảng tầm 125 điểm các lãi suất trong 2024, nhưng thị trường đây đã gần như là họ đã bớt bi quan đi rất nhiều rồi. Họ đã giảm cái mức cắt đầu tiên khoảng tầm 25 điểm mà thôi, cũng như là trong 2024 sẽ rơi vào 50 điểm. Thì với cá nhân Tuấn thì cái việc cắt lãi suất của Fed tháng 9 là chắc chắn là sẽ xảy ra, nhưng có thể đâu đó Fed họ sẽ có phần là họ sẽ thỏa hiệp ở mức là họ sẽ cắt khoảng tầm 25 điểm trong tháng 9, và cái giọng điệu của họ trong các kỳ họp về sau sẽ là họ sẽ tiếp tục đưa ra những cái thông điệp mang tính là bồ câu hơn, rằng có thể họ sẽ có thêm một đợt cắt nữa trong 2024 nếu các chỉ số về lạm phát như thất nghiệp đang bổ trợ cho quyết định của họ. Còn về chung và dài hạn đối với thị trường Việt Nam thì tôi nghĩ là nó sẽ tiếp tục chờ đợi các thông tin cũng như các câu chuyện tăng trưởng mới, khi mà các biến số về đầu tư công vẫn đang có phần chậm đi và chưa có phần tăng tốc, thì chúng ta sẽ cần những cái câu chuyện mới, cũng như là về việc nâng hạng của FTSE trong tháng 9, là một sự kiện chúng ta cần phải theo dõi. Và có thể chúng ta sẽ cần kỳ vọng vào lợi nhuận quý 3, và đây có thể là sẽ có những cái tín hiệu nó khởi sắc hơn khi chúng ta so sánh mức nền thấp của 2023, và sẽ là tiền đề phù hợp cho việc tăng sắp tới. Cảm ơn Tuấn vì những thông tin mà Tuấn chia sẻ thực sự rất là hữu ích cho nhà đầu tư, và chúng ta đã có thêm một cái nhìn rộng rãi hơn. Tới đây thì thời lượng của chương trình Mass Talk xin được phép kết thúc. Quý nhà đầu tư đừng quên đăng ký kênh và mở chuông thông báo để nhận được những thông tin mới nhất từ chúng tôi. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.